Chào mừng bạn quay trở lại với Piano TV. Chúng ta đang trong hành trình chinh phục Piano SO 1960 Remake của Piano TV và mình ở đây để đồng hành cùng bạn. Ok, mình biết là khi tự học piano tại nhà thì bạn thường xuyên ở trong tình trạng lúng túng, không biết phải xử lý các kỹ thuật như thế nào. Các giáo trình đời cũ thì thiếu video trực quan, tìm trên mạng cũng không ai chỉ dẫn hết, cho nên tập một mình bạn sẽ rất là dễ nản. Cho nên là đó là lý do mình làm series này để đồng hành cùng bạn. Chúng ta cùng nhau chia nhỏ và tìm hiểu từng kỹ thuật, giúp bạn chơi piano một cách tự nhiên nhất. Và để buổi tập đạt hiệu quả cao nhất thì bạn cần mở ra trang số 11 của giáo trình SO đã được xuất bản chính thống tại Việt Nam. Nếu chưa có sách thì bạn đừng ngần ngại, bấm vào đường link ở mô tả ngay dưới video để đặt mua. Chi phí này nó rất là nhỏ so với bộ kỹ năng lướt phím mà bạn sẽ làm chủ sau khi bạn hoàn tất lộ trình học. Đặc biệt là bạn có thể chủ động quét mã QR ở phần mục lục của giáo trình để học trước bất kỳ cụm bài nào bạn muốn. Cực kỳ tiện lợi đúng không? Giờ thì bạn sẵn sàng chưa? Chúng ta vào bài học ngay nào. Ok, trong video này thì chúng ta sẽ có 4 bài luyện tập các nốt cao của tay phải và luyện các ngón cao của tay trái. Thì chúng ta chỉ có 4 bài thôi. Và mỗi bài tác giả yêu cầu là lặp lại 4 lần. Tuy nhiên mình nghĩ là các bạn nên lặp lại luôn 4 triệu lần cho mỗi bài. Ở cái lần thứ 4.001 chắc chắn là các bạn sẽ đờn rất giỏi và các bạn sẽ hát hay hơn Sơn Tùng MTP, hát hay hơn Bằng Kiều, hát hay hơn Tuấn Ngọc và hát hay hơn Ed Sheeran, hát hay hơn Adele luôn. Ok chưa? Ráng lên, hát 4 triệu lần mỗi bài. Chắc chắn bạn sẽ hát hay. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ vào cái bài 03.01. Đó là cái bài luyện các nốt cao bên tay phải. Cho nên chúng ta sẽ chỉ đờn bên tay phải thôi. Và khi mà các bạn đờn những cái bài này á, thì các bạn cần phải hát theo. Và các bạn cần phải hát theo đúng cái cao độ nha. Chẳng hạn như là Son La Si. Các bạn không được hát theo kiểu Son La Si. Như vậy là hát bị lòn xuống quãng 8. Khi mà đờn cái tay trên này mà hát ở dưới này là chúng ta hát lòn xuống quãng 8 đó. Son La Si. Vậy là không đúng nha. Phải là Son La Si. Như vậy mới là đúng nha các bạn. Và đây là cái cơ hội để các bạn luyện luôn cái thanh quản của các bạn, để khi mà các bạn đờn cho người ta hát á, thì các bạn sẽ biết cái nốt đó hát như thế nào là đúng cao độ và hát như thế nào là đúng trường độ. Có thể cái người mà các bạn đệm đờn cho đó, người ta hát không có đúng cao độ, không có đúng cái trường độ, thì các bạn là đờn sĩ, các bạn bắt buộc phải biết như thế nào là đúng để hát cái nốt đó. Có thể bạn hát không hay nhưng mà bạn biết như thế nào là đúng. Ok chưa? Đó là cái điểm khác biệt giữa ca sĩ và đờn sĩ. Ok, không nói dông dài nữa. Bây giờ mình sẽ vô cái bài đầu tiên, cái bài 0301. Được viết ở nhịp 3/4 cho nên các bạn sẽ phải nhấn phách mạnh ở phách thứ nhất. Nhấn mạnh ở phách thứ nhất á. Vô nè, 2 3. Son la si do son do son la son si do si son la si do son do si la son do 2 3. Gặp dấu 2 chấm, yêu cầu đờn lại. Bây giờ mình sẽ đờn lại lần này, mình sẽ không có hát theo, bởi vì mình biết mình hát theo thì các bạn sẽ ngồi cười không à, các bạn không có đờn. Bây giờ mình sẽ đờn, mình không có hát nữa để các bạn tập trung các bạn đờn. Đây là video hướng dẫn đờn chứ không phải là video tấu hài, không phải là video hài độc thoại giống như Sài Gòn Tếu, cho nên là tập trung nhìn hướng dẫn đờn nha. Vô là 2 3. 2 3. Hết. Rồi, bây giờ sẽ là bài 03.02. Cũng là tay phải luôn, nhưng mà nó sẽ những cái nốt khác. Rồi, như thường lệ, như hồi nãy giờ, mình cũng sẽ chỉ hát theo một lần để các bạn cười. Rồi sau đó lần thứ hai mình sẽ không hát theo để các bạn tập trung nhìn đờn. Ok chưa? Vô nè, 2 3. Son do si do la do si do son do la do si la son la si son la son do la
si son do 2 3 4. Rồi lần 2. Hai ba bốn hết. Thực ra là lặp lại thêm 2 lần nữa, nhưng mà mình sẽ không có lặp lại thêm quá nhiều lần để các bạn đỡ mất thời gian. Sau khi coi xong thì bạn ngồi các bạn luyện 4 triệu lần luôn, không ai nói gì với bạn đâu. Ok, bây giờ tiếp tục tới bài 03.03. Chúng ta sẽ luyện những nốt cao bên tay trái. Rồi, khi mà các bạn đờn những cái nốt cao bên tay trái thì mặc định đó là cái tay trái chuyên dùng để đờn những cái nốt thấp. Và do đờn những nốt thấp thì đây là cơ hội để chúng ta luyện những cái nốt trầm. Luyện những cái nốt trầm. Được chưa? Rồi, nốt cao bên tay trái thì thực ra là nó cũng gần gần với cái nốt thấp bên tay phải, nó không thấp lắm đâu. Chẳng hạn như nốt Si này, Si do re, nó là vậy đó. Si do re do si do re mi. Rồi, bây giờ mình sẽ ngón đeo nhẫn bên tay trái sẽ bắt đầu từ nốt Si. 2 3. Si do re do si do re mi re do mi do mi si re do mi. 2 3. Gặp dấu hỏi chấm, đờn lại từ đầu. Si, đây là cái nốt bên tay trái và nó là nốt trầm, cho nên mình tự tin mình sẽ hát nốt theo, mình sẽ không có sợ các bạn cười. Bây giờ mình vẫn sẽ hát. Si do re do si do re mi re do mi re si re do mi re do 2 3. Ok, mình không sợ các bạn không sợ các bạn cười những cái nốt này, bởi vì đây là mình hát hay. Ok, đó là xong bài 03.03. Bây giờ là bài 03.04. Những cái nốt thấp bên tay trái, nó bắt đầu từ nốt đô này. 2 3. Do re mi do si do re si do mi re mi do mi re do si re mi do re si do 2 3 4. Ủa, cái giáo trình mình đang xem nó không có dấu 2 chấm lặp lại, nhưng mà ở dưới có ghi 4 lần, có nghĩa là các bạn sẽ phải đờn lại cái đoạn này 4 triệu lần. Ok ha, tới lần thứ 4.001 các bạn Amoc Piano TV vô kêu tôi đờn 4 triệu lần rồi nè, ông thấy tôi đờn hay chưa, tôi thấy ông thấy tôi kiên nhẫn chưa. Ok, khi đó các bạn rất kiên nhẫn. Bây giờ sẽ làm lại thêm một lần nữa cái bài này. Do re mi do si do si do re si do mi re mi do mi re do si re mi do re si do 2 3 4 hết. Ok, đó là 4 bài tập luyện các nốt cao của tay phải và tay trái. Mẹo là khi các bạn tập những bài này, các bạn hát nốt theo để các bạn vừa tập đờn những nốt cao, các bạn vừa hát theo những nốt cao để các bạn luyện cái dây thanh quản của các bạn, luyện cái giọng của các bạn đó, để sau này các bạn có thể vừa đệm vừa đệm cho chính mình hát luôn, kêu bằng tự sướng đó. Khi mà các bạn vừa đệm cho chính mình hát cái bài mà các bạn thích rồi, các bạn quay clip rồi các bạn đăng lên YouTube để cho mọi người thấy rằng các bạn đang rất là chill, thì khi đó các bạn sẽ nhận được cái ánh mắt ngưỡng mộ từ rất là nhiều người, nhất là những người mà crush của các bạn á. Ok ha, chúc các bạn thành công, và sau khi thành công thì cũng đăng lên TikTok, đăng lên YouTube Shorts hay là Facebook, Instagram hoặc là Zalo video gì đó, Amoc Piano TV vô để Piano TV qua nhận xét cho cái kỹ thuật các bạn đờn như vậy là đã đạt chưa. Ok ha, rồi đề nghị cho
các bạn cho mình một like, một comment, một share, một subscribe, một đăng ký thành viên, một mua giáo trình xuất bản chính thống tại Việt Nam để mình có động lực và kinh phí làm thêm nhiều video chất lượng cao nhất và duy nhất như thế này trên YouTube cho các bạn, cộng đồng và toàn thế giới. Chúc các bạn tập thành công. Bye bye.